cái viếng Hồ Xuân Hương. Ngõ ngày thăm thẳm tới nhà ông, diễn tót thanh thơi rất lạ lùng. Cầu trắng phau phau đôi ván gác, nước trong leo lẻo một dòng thông. Cỏ gà lún cún leo quanh mép, cá diếc le te lộ giữa dòng. Giếng ấy thanh tân ai đã biết, đố ai dám thả nạ rồng rồng.